Phú Quốc, hòn đảo ngọc, hòn đảo lớn nhất của Việt Nam. Và liệu Phú Quốc có thể trở thành một Singapore thứ hai, thậm chí là vượt mặt Singapore hay không? Phú Quốc có những sức mạnh gì của riêng mình? Singapore đã là biểu tượng của một sự phát triển thần kỳ. Từ một làng chài nhỏ bé, họ đã vươn lên trở thành một trung tâm tài chính, du lịch và công nghệ hàng đầu thế giới. Singapore cũng là một quốc gia cực kỳ phát triển ở khu vực Đông Nam Á, có thu nhập ở mức rất cao. Trong khi đó, Phú Quốc đang nổi lên như một ngôi sao sáng trên bản đồ du lịch, với những bãi biển rất đẹp, với những khu nghỉ dưỡng sang trọng. Vậy, Phú Quốc và Singapore giống nhau ở điểm nào? Lợi thế của mỗi nơi là gì? Phú Quốc có gì độc đáo để không chỉ sánh ngang mà còn có thể đánh bại Singapore? Đầu tiên, hãy nhìn vào những sự tương đồng giữa Phú Quốc và Singapore. Có rất nhiều sự tương đồng, đặc biệt là những sự tương đồng về mặt địa lý. Nếu bạn đã từng học địa lý, bạn sẽ biết rằng vị trí của một nơi nào đó có thể quyết định số phận của cả nơi đó. Phú Quốc và Singapore đều nằm ở những vị trí mà người ta thường gọi là vị trí vàng. Singapore thì nằm ngay ở cửa ngõ của eo biển Malacca, một trong những tuyến đường biển bận rộn bậc nhất trên thế giới. Mỗi ngày, hàng ngàn con tàu chở dầu, chở hàng hóa đi qua đây, nối liền châu Á với châu Âu và châu Mỹ. Nhờ vị trí này, Singapore đã trở thành một trung tâm vận chuyển, cảng biển và thương mại toàn cầu. Nói một cách đơn giản, Singapore giống như một ngã tư quốc tế của biển cả. Còn Phú Quốc, đây là hòn đảo nằm ở phía tây nam của nước ta, nằm trong vịnh Thái Lan, ngay ở khu vực cũng rất đắc địa. Nếu bạn nhìn vào bản đồ thì Phú Quốc cũng gần như là một trạm dừng chân lý tưởng giữa các nước ASEAN như là Thái Lan, Campuchia, Malaysia, Việt Nam và thậm chí là cả những thị trường lớn như Trung Quốc và Ấn Độ. Tuy không nằm ngay tuyến đường biển chính như Singapore, nhưng Phú Quốc vẫn có vị trí đủ tốt để phát triển cảng biển và kết nối quốc tế. Như vậy, điểm tương đồng ở đây là gì? Đó là cả hai đều nằm ở những vị trí mà nếu khai thác được đúng, có thể trở thành cửa ngõ của khu vực. Giống như bạn mở một trạm dịch vụ ở góc ngã tư đường đông người qua lại, vị trí tốt là bạn đã chiến thắng một nửa rồi. Một điểm thú vị nữa là cả Phú Quốc và Singapore đều nho nhỏ, không quá rộng lớn, nên việc quy hoạch và phát triển dễ hơn nhiều so với những nơi có diện tích hàng ngàn km vuông. Singapore có diện tích chưa đầy 800 km vuông, rất nhỏ. Nhưng chính vì nhỏ, Singapore có thể quy hoạch cực kỳ khoa học, từ đường xá, nhà cửa, cảnh quan, cây xanh. Tất cả đều được sắp xếp gọn gàng giống như một mô hình. Diện tích của Phú Quốc thì còn nhỏ hơn, chưa đầy 600 km vuông. Với diện tích này, Phú Quốc cũng dễ dàng xây dựng cơ sở hạ tầng tập trung, không cần lo lắng về việc quản lý những khu vực quá xa xôi. Khi diện tích nhỏ, bạn có thể đầu tư mạnh vào một nơi mà không bị dàn trải. Ví dụ như Phú Quốc có thể tập trung phát triển các khu du lịch, cảng biển hay sân bay mà không cần lo lắng về việc phủ sóng trên cả một diện tích rộng lớn. Rồi còn điểm chung về mặt khí hậu. Cả Phú Quốc và Singapore đều có khí hậu nhiệt đới ấm áp quanh năm. Nhưng điều này thì ảnh hưởng đến gì? Khí hậu nhiệt đới là một lợi thế để phát triển du lịch, nhất là du lịch biển. Singapore có những bãi biển nổi tiếng như Sentosa. Dù không phải là bãi biển tự nhiên đẹp nhất thế giới, nhưng Singapore đã biến nơi này thành một khu du lịch tổng hợp với công viên, khách sạn và những hoạt động giải trí. Ngoài ra, cảng biển của Singapore là một trong những cảng bận rộn nhất trên thế giới, xử lý hàng triệu container mỗi năm. Mà nói về biển thì Phú Quốc phải đứng trên cả Singapore. Những bãi biển ở Phú Quốc luôn được xếp hạng top đẹp nhất thế giới với cát trắng nước trong. Cảng An Thới của Phú Quốc cũng có tiềm năng để phát triển. Như vậy, cả hai đều có biển, đều có cảng và có thể tận dụng tài nguyên này để phát triển du lịch và kinh tế. Bây giờ, hãy soi vào lợi thế của từng nơi. Hãy nói đến những người ở xa chúng ta hơn, đó là Singapore. Singapore là một trong những nền kinh tế phát triển bậc nhất trên thế giới, với thu nhập bình quân đầu người cao bậc nhất khu vực. Nói đơn giản, người dân ở đây rất giàu và cả nước cũng rất giàu. Điều gì đã tạo ra thành công này và Phú Quốc có thể học tập hay không? Đầu tiên là cơ sở hạ tầng hiện đại. Sân bay Changi của Singapore liên tục được bình chọn là sân bay tốt bậc nhất trên thế giới, với rất nhiều những tiện ích. Cảng biển của Singapore thì xử lý hàng hóa với tốc độ chóng mặt, đường xá thì sạch sẽ và hiếm khi có cảnh kẹt xe. Tàu điện thì phủ khắp cả thành phố, phủ khắp cả đất nước. Singapore cũng có chính sách minh bạch, ít tham nhũng và pháp lý thì cực kỳ ổn định. Nếu bạn muốn mở công ty, chỉ cần vài giờ là xong thủ tục. Vì vậy, hàng ngàn tập đoàn lớn, trong đó có Google, Apple hay là HSBC đều đặt trụ sở ở đây. Singapore cũng là nơi giao dịch tiền tệ, cổ phiếu và trung tâm khởi nghiệp công nghệ của châu Á. Họ có những khu công nghệ rất mạnh, nơi các công ty sáng tạo tụ họp ở đây. Và họ có hệ thống giáo dục thuộc top đầu thế giới với những trường đại học danh tiếng.
Người dân Singapore được đào tạo bài bản, thông thạo tiếng Anh, có kỹ năng làm việc chuyên nghiệp. Điều này giúp họ thu hút những công ty công nghệ, tài chính và dịch vụ cao cấp. Tóm lại, Singapore là một cỗ máy hoàn hảo về kinh tế, vận hành trơn tru nhờ cơ sở hạ tầng, chính sách và con người chất lượng cao. Nhìn vào thì thấy Singapore có nhiều lợi thế, vậy thì Phú Quốc là sao? Phú Quốc cần phải có những điểm khác biệt. Một trong những điểm mạnh nhất của Phú Quốc là thiên nhiên tuyệt đẹp, điều mà Singapore không thể cạnh tranh. Với những bãi biển đẳng cấp thế giới như là bãi Sao, bãi Dài, những bãi biển được các tạp chí du lịch quốc tế xếp hạng top những bãi biển đẹp nhất hành tinh. Đây là những thứ mà Singapore không thể có được. Bãi biển của Singapore đẹp nhưng phần lớn là nhân tạo, trong khi Phú Quốc là hàng thật 100%. Phú Quốc cũng có lợi thế nữa, đó là hệ sinh thái đa dạng. Bởi vì dù sao Phú Quốc vẫn có những khu vực rừng nguyên sinh chiếm diện tích của đảo, hay vườn quốc gia với hệ thống động thực vật phong phú và những rạn san hô tuyệt đẹp dưới biển. Những hoạt động như là lặn ngắm san hô, trekking ở trong rừng hay khám phá những hòn đảo nhỏ chính là độc quyền của Phú Quốc. Singapore có những khu vực du lịch, nhưng đây đều là những công trình nhân tạo, không thể mang lại cảm giác gần gũi với thiên nhiên như Phú Quốc. Nhưng tại sao điều này lại quan trọng? Trong cái thời đại mà du khách quốc tế ngày càng tìm kiếm những điểm đến gần gũi với thiên nhiên, bền vững và ít bị công nghiệp hóa, ít giả tạo, thì Phú Quốc có thể trở thành một thiên đường xanh mà Singapore không thể có. Ví dụ, những khách du lịch từ những nơi phồn hoa như là châu Âu hay là Úc, vốn quen với những thành phố hiện đại, sẽ bị thu hút bởi vẻ đẹp nguyên sơ của Phú Quốc. Một lợi thế lớn nữa của Phú Quốc đó là chi phí du lịch thấp hơn nhiều so với Singapore, giúp hòn đảo này thu hút được nhiều đối tượng khách hơn. Mặc dù so với người Việt Nam thì Phú Quốc đắt, nhưng mà so với khách Tây thì có thể coi là rẻ hơn, ít nhất là rẻ hơn so với Singapore. Rồi Phú Quốc cũng có chính sách miễn visa 30 ngày cho du khách quốc tế, trong khi Singapore yêu cầu visa với nhiều quốc gia. Điều này có nghĩa là Phú Quốc dễ dàng thu hút khách từ nhiều quốc gia, và những khách này thì thu nhập cũng rất đa dạng, người không khấm khá lắm vẫn có thể đến Phú Quốc được. Với chi phí thấp, Phú Quốc có thể thu hút cả khách bình dân lẫn khách cao cấp, trong khi Singapore chủ yếu phục vụ khách có ngân sách lớn hơn. Điều này giúp cho hòn đảo của chúng ta có thị trường rộng hơn, đặc biệt trong bối cảnh châu Á đang có tầng lớp trung lưu tăng trưởng rất mạnh. Đến Singapore, bạn có thể khó tìm kiếm những cái mới sau nhiều năm. Còn ở Phú Quốc vẫn còn nhiều khu vực chưa được khai thác, cho phép hòn đảo của chúng ta thử nghiệm những mô hình mới, từ những khu đô thị thông minh cho đến những công viên giải trí độc đáo. Những tập đoàn lớn đã đầu tư hàng tỷ đô vào Phú Quốc với những dự án, với những khu nghỉ dưỡng mới. Những dự án này không chỉ nâng tầm Phú Quốc mà còn tạo ra sự cạnh tranh trực tiếp với những điểm đến tại Singapore. Một lần nữa, tại sao điều này lại quan trọng? Bởi vì còn nhiều tiềm năng chưa khai thác, Phú Quốc có thể linh hoạt hơn trong việc định hình tương lai của mình, trong khi Singapore sẽ bị giới hạn bởi quy mô và mức độ phát triển đã đạt được. Nói một cách dễ hiểu hơn thì Singapore không còn nhiều đất để mà phát triển. Đó là cạnh tranh về mặt du lịch, còn cạnh tranh về kinh tế thì sao? Vì không nằm ngay gần eo biển Malacca nên Phú Quốc phần nào đó bị bất lợi hơn Singapore. Nhưng vị trí cũng vẫn là đủ tốt để phát triển logistics và kết nối quốc tế. Nếu cảng An Thới của Phú Quốc được nâng cấp, hòn đảo này có thể trở thành một trạm trung chuyển hàng hóa hoặc điểm dừng chân cho những du thuyền quốc tế. Chúng ta thấy rằng chỉ trong vòng hơn một thập kỷ qua, Phú Quốc đã từ một hòn đảo ít người biết đến trở thành điểm đến quốc tế. Với sân bay, với các khu nghỉ dưỡng và lượng khách du lịch tăng vọt, đó chính là minh chứng cho tốc độ phát triển này. Và nếu giữ được đà ấy, Phú Quốc có thể đạt được những bước tiến thần kỳ. Những bất lợi lớn nhất của Phú Quốc so với Singapore là gì? So với Singapore thì Phú Quốc đúng là vẫn còn nhiều cái hơi non. Ví dụ, sân bay quốc tế Phú Quốc hiện chủ yếu đón những tuyến bay trong khu vực, chưa thể sánh với sân bay Changi nổi tiếng của Singapore. Hay về mặt đường xá và giao thông, thì một số khu vực ở Phú Quốc vẫn còn đường nhỏ, chưa đủ để đáp ứng lượng khách lớn. So với con người thì Singapore có lực lượng lao động được đào tạo bài bản, thông thạo tiếng Anh và làm việc chuyên nghiệp. Trong khi đó Phú Quốc vẫn đang hơi thiếu nhân sự chất lượng cao, đặc biệt trong các ngành như là tài chính, công nghệ hay là dịch vụ cao cấp. Hiện tại, kinh tế Phú Quốc chủ yếu dựa vào du lịch, trong khi Singapore có nền kinh tế đa dạng hơn với tài chính, công nghệ, logistics. Nếu muốn trở thành Singapore thứ hai, Phú Quốc cần phát triển thêm các ngành khác như là công nghệ xanh, giáo dục hoặc trung tâm tài chính khu vực. Chúng ta cũng cần phải nhìn nhận thẳng vào một vấn đề, đó là sự phát triển thần tốc, sự phát triển nhanh chóng của Phú Quốc đang gây áp lực ngược lên môi trường. Rác thải có, ô nhiễm môi trường biển có và suy giảm hệ sinh thái cũng có, đó là những vấn đề nghiêm trọng. Singapore thì đã làm rất tốt trong việc phát triển bền vững với những chính sách quản lý rác thải và bảo vệ môi trường. Nơi này nổi tiếng với mức độ sạch sẽ của mình.
Đó chính là điều mà hòn đảo của chúng ta cần phải học hỏi. Để không phá hủy tài sản quý giá nhất của mình chính là điều mà thiên nhiên đã ban tặng. Các bạn thì sao? Sau khi đọc một vòng dài, mình tin rằng Phú Quốc không nhất thiết phải trở thành Singapore thứ hai. Thay vào đó, Phú Quốc có thể trở thành một Phú Quốc duy nhất, một hòn đảo ngọc với bản sắc riêng, vừa hiện đại, vừa giữ được vẻ đẹp thiên nhiên và văn hóa của địa phương. Hòn đảo có những lợi thế độc đáo, từ bãi biển đẹp bậc nhất thế giới, văn hóa bản địa đậm đà, đến chi phí thấp và tiềm năng phát triển bền vững, để không chỉ sánh ngang mà còn vượt qua Singapore trong lĩnh vực du lịch và nghỉ dưỡng. Trong khi Singapore là một đô thị hiện đại, Phú Quốc có thể là một thiên đường xanh, nơi du khách tìm thấy sự yên bình, gần gũi với thiên nhiên và những trải nghiệm không thể tìm thấy ở bất kỳ một nơi nào khác. Còn bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.